Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi cùng kiếm si linh giao giao thủ, Từ Dương phát hiện tố chất thân thể của nữ nhân này rất hợp làm mệnh dẫn để hồi sinh Bạch Liên Tuyết. Chính vì thế, hắn không những không lấy mạng cô gái này mà còn khống chế đem nàng về tông môn. Lúc này, ở trong đại điện chỉ có mình Linh Giao, xa xa phía cửa, Từ Dương đang chậm chậm bước vào. Nàng có thể nhận ra trên người nam nhân kia không có sát ý, vì thế cũng không vội động thủ. Từ Dương tiến lại gần nghiêm nghị lên tiếng: "Ta cần ngươi cho ta mượn một bộ phận mệnh nguyên, dùng để tẩy nhục thân thể mới cho đồ nhi ta, bằng không linh hồn của thân thể của nàng không cách nào phối hợp, có thể sẽ mất đi việc tu hành." Linh Giao nhíu mày đáp: "Ngươi phải dùng mệnh của ta để phục sinh mệnh cho đồ đệ ngươi. Ngươi không cảm thấy làm như vậy đối với ta rất tàn nhẫn sao?" Từ Dương bất đắc dĩ thở dài: "Ngươi có tư chất tuyệt hảo, rất khó tìm được người thứ hai có tư chất nữ tu giống như ngươi trong toàn bộ đại tề. Ta biết yêu cầu của ta có chút quá đáng, nhưng không có cách nào, vì phục sinh cho nàng, ta không tiếc trả bất cứ giá nào. Nếu ngươi bằng lòng, ta nguyện đem Quan Vân kiếm ý truyền lại cho ngươi." Linh Giao biết thân phận tù nhân của nàng, cũng hiểu chuyện Từ Dương đã quyết định nàng có phản kháng cũng không có ý nghĩa. Mệnh nguyên của nàng muốn cũng phải cho mà không muốn cũng phải cho. Sau một hồi suy nghĩ, nàng trầm giọng lên tiếng: "Từ Dương, ngươi nghe cho ta, hôm nay ta cho ngươi mượn mệnh, vậy ngươi nợ ta một mạng. Trừ phi ta mất mạng, bằng không nhân tình này, tương lai cho dù là lên trời xuống đất, ta cũng phải tìm ngươi đòi lại." Từ Dương khẽ cười đáp: "Một lời đã định." Rất nhanh cả hai đã đi đến huyệt động kia, tiến hành hồi sinh Bạch Liên Tuyết. Cũng trong lúc này tại Thiên Kiếm Thánh Địa, sau khi biết tin Linh Giao tự ý rời khỏi hoàng cung, đại trưởng lão đã không tiếc cho người tìm đến xử lý nàng. Trở lại với hai người Từ Dương, sau khi đến huyệt động kia, cả hai đã ngay lập tức tiến hành quá trình nghịch thiên cải mệnh. Bạch Liên Tuyết bị huyền băng phong ấn được Từ Dương thận trọng nâng trong lòng bàn tay, nhìn chăm chăm vào Liên Hoa với đôi mắt sáng ngời, xuyên thấu qua hai mắt của Từ Dương. Linh Giao ngồi bên kia trận nhãn nhìn thấy mảnh vỡ ký ức trong đầu hắn đã ngủ say vạn năm. Hai người bọn họ là sư đồ vạn năm trước, cùng trải qua nhiều chuyện khác nhau, tình thầy trò không thể nào dùng ngôn ngữ để miêu tả, cũng đều bị Linh Giao cảm giác được. Chẳng biết tại sao, từ sâu trong đáy lòng Linh Giao rất hâm mộ nữ tử đã ngủ say vạn năm kia. Từ nhỏ, nàng đã bị đưa đến Thiên Kiếm Thánh Địa tu luyện, sư phụ của nàng là đại trưởng lão vẫn luôn nghiêm khắc. Thời khắc này đây, nương theo quá trình Từ Dương thi pháp, nàng bất giác cảm nhận được sự ấm áp của tình sư đồ mà trước nay chưa từng nếm trải qua. Rất nhanh, linh lực cường đại của Từ Dương đánh những dấu ấn cùng mảnh vỡ ký ức vào bên trong Liên Hoa. Sau khi rót linh lực vô tận vào trong, Từ Dương trực tiếp cắn ngón tay, dùng bổn mạng chân huyết của mình rót vào bản mệnh Thánh Liên, làm cho bản thể thân hoa bị phủ bụi vạn năm dần dần tái sinh. Lúc này Linh Giao mới ý thức được, Từ Dương muốn dùng đóa liên hoa này xem như nhục thân bản thể sau khi Bạch Liên Tuyết phục sinh. Lấy Thánh Liên làm cơ thể, cường độ bản thân đã vượt ra khỏi huyết nhục bình thường, sẽ không bị giới hạn giữa sinh và tử. Bằng cách này, đóa Thánh Liên đã có thể hoàn thành chức năng tuần hoàn như một con người, chân chính trở thành một thân thể sống. Ngay sau đó, Linh Giao lấy ra mệnh nguyên của mình theo sự chỉ dẫn của Từ Dương. Đồng dạng ở phía đối diện, hắn cũng lấy ra Vạn Niên Huyền Băng và Cửu Thiên Linh Tuyển để dung nhập. Cũng trong lúc này tại Thiên Lam Tông, người của Thiên Kiếm Thánh Địa rất nhanh đã tìm đến nơi. Hiện tại Lăng Thanh Thủ chỉ có thể miễn cưỡng kéo dài thời gian đợi hai người trở về. Bởi vì người tới tu vi ít nhất cũng đã là nguyên thần cảnh giới. Thời gian rất nhanh trôi qua, sau khi hoàn tất quá trình hồi sinh Bạch Liên Tuyết, Từ Dương cùng nàng cũng trở về tông môn. Nhìn thấy người của Thiên Kiếm Thánh Địa tới tông môn gây chuyện, nàng định tiến lên ngăn cản, nhưng tất cả đã nằm ngoài tầm kiểm soát, bởi nguyên nhân chính đám người kia đến đây là muốn lấy mạng nàng. Cầm đầu đám người này là A Vĩ, tam đồ đệ của đại trưởng lão, hắn tới đây như đem theo cuốn sổ tử thần. Cứ vậy quy tội Linh Giao hòng lấy mạng nàng, hắn lớn tiếng nói: "Linh Giao tự ý rời khỏi hoàng cung, đình chỉ nhiệm vụ mai phục, âm thầm cấu kết với đại địch số 1 Thánh Địa. Hôm nay nếu ta không diệt trừ ngươi thì thật có lỗi với ân nghĩa bồi dưỡng nhiều năm của Thiên Kiếm Thánh Địa." Nghe một lời này, nàng tức đến nỗi suýt hộc máu mồm. Đúng lúc này, giọng nói của Từ Dương từ sau lưng nàng truyền ra: "Không cần do dự nữa, cho tới bây giờ ngươi chưa từng thuộc về Thiên Kiếm Thánh Địa nhất mạch, kiếm ý ta truyền thụ cho ngươi so với những công pháp phế vật kia cường đại hơn nhiều. Sau này nếu có thời gian, ta có thể giúp ngươi đạt tới cấp bậc thánh chủ, mà thanh lý những tiểu nhân đã bỏ đá xuống giếng trước mặt ngươi cũng là lựa chọn duy nhất." Linh Giao vẫn có chút không xuống tay được, nghe đầu này trời sinh lương thiện, không đành lòng hạ sát thủ với đồng môn. Thế nhưng lúc này đây, Từ Dương cũng không để cho nàng phải tiếp tục khó xử, trực tiếp dùng hồn niệm nắm trong tay, khống chế thân thể Linh Giao. Có lực lượng phong hồn chú ấn lúc trước, Linh Giao căn bản không cách nào kháng cự, nàng lập tức cầm kiếm xông về phía những người kia. Đến đây tôi cũng hết tập 43 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.